Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. To us, OC stands for our community because we believe that a community is stronger when we come together. We thank you for joining us each Tuesday evening on channel 56.10 and on Wednesday morning. As you know, this is a bilingual English and Vietnamese program dedicated to educating, empowering, and inspiring our community. And today we're here to talk about senior living. What happens in the future as we age and our kids are out of the house? Sometimes we might look at different living options. So today we have three guests on our show. We have An Wang Zhang, who is from AMG Associates. Next we have Amy Smith from Con-Am Management Corporation and Alex Nguyen from AMG Associates, as well as the Pacific Company. Julie Yip kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình Kiến thức Y khoa Gia đình và Xã hội. Chương trình đây là chương trình OC Health and Education, chương trình song ngữ. Julie hy vọng mỗi tuần mình sẽ gặp nhau nói về thông tin rất là quan trọng cho quý vị khán giả hôm nay. Hôm nay mình sẽ nói về đề tài của senior living, cho cái living option cho người cao niên. Hôm nay Julie mời được 3 người quý khách. Trước nhất mình có anh Wang Zhang là from AMG and Associates, and Alex Nguyen là cũng from AMG and Associates và cũng from the Pacific Company. Kế bên anh Alex là chị Amy Smith from Con-Am Management Associates. Well, thank you so much for being here today. Thank you much for having us. Thank you. Now, Amy, tell me a little bit about yourself for the audience who haven't met you yet. I am Amy Smith. I am a regional portfolio manager with Con-Am Management Companies. Thank you so much for having me on Little Saigon TV, and I'm just happy to be here. Now, what are we hoping to accomplish today with your appearance here? We're really hoping to get some numbers up and get some traffic to one of our amazing buildings in the area for senior affordable housing. And we're just excited to get out to our community. Well, thank you so much for being here. And Alex, welcome to the show. Hi, thank you, Julie. Name is Alex Nguyen. I am asset manager for AMG Associates, as well as the Pacific Companies. The two companies are partners in the development at Brook Senior Village. So I'm very happy to be here. Well, thank you so much. And Wang, you've been here before, so you're a pro. So tell us a little bit and remind the audience who you are. And in today you have a different capacity. Yes, I do. So let me average it out. Let me speak in Vietnamese. Is that okay, Julie? Yes, of course. Xin chào quý vị. Tôi tên là Quân Trần. Hồi trước tôi tới với chương trình của chị Julie qua cái trung gian là APM Magazine, là Asian Premier Magazine. Tôi cũng là bác sĩ chỉnh xương trong cộng đồng. Mà hôm nay tôi là người tư vấn, mới coi lên Google Translate, cái đó là người consultant, là người tư vấn cho AMG Associates để cho thông báo cho quý vị cao niên trên 62 tuổi về một cái khu chung cư gần Brook và Garden Grove hôm nay. Bữa nay Julie thấy đó là anh Quân nói tiếng Việt Nam hay quá. Mà bây giờ anh Alex cũng phải nói hay hơn ha. Bữa nay thôi. Bữa nay thôi. So we're just so excited because, you know, when we have a show like today, we want to make sure we reach a different kind of audience. You know, the youth and you know, our working professionals who are taking care of our elderly parents. But, you know, for us today, we really want to make sure that our community knows that there are different living options. Now, we're so excited to hear about what is available to the community. But I want to know, how did you get into this line of work, and what kind of joy does it bring you to do this for our seniors? I actually got into this line of work maybe about 11 years ago in the multifamily industry. I have loved every moment of it because it's finding people their next home. So in my capacity now, it's in the affordable component. So we're finding affordable living options
in Orange County. So I have been enjoying every moment of it and been loving the 11 years in the multifamily industry. And you know, affordable housing is really hard. When you say Orange County and affordable, we don't think they all come together. Yes, they Phải không anh they Alex? usually don't match. Thì mình nghĩ đó là Đúng rồi. giống như Amy nói đó là affordable housing giúp mấy người cao niên hơn gia đình tìm nhà cho họ ở. Mà trong quảng cáo của mình nói cái chữ affordable housing là giống như cái nhà hơi rẻ chút, hay mình có đủ tiền túi mình Sure tới phòng. phải ở. So cái chương trình đây là làm sao giúp người cao niên anh? Cái chương trình này là we use a tax credit, the low income housing tax credit. So it's a very complicated process, but we strive to put these projects together to really serve the community at large, specifically for seniors and those that need affordable housing. We all need affordable housing in the state, especially in the state of California. We have different incentives to be able to do that, but our group with investors is a private and also public collaboration to be able to do that. Now, what is your role in this project in helping and specifically serving the Vietnamese and the senior community? So my role, tiếng Việt Nam, kiểu là quản lý. Did you Google Translate too? I did. Cheater. Caught me right on TV. Kiểu là quản lý tài sản. Okay. Is asset manager. So I oversee the operations of the property once lúc mà xây dựng xong rồi thì they pass over to Alex to be able to operate the property. Okay. So right now we are what we call lease up. We're in lease up. So we really want to advertise that to the community, cộng đồng Việt Nam, Quảng Cam, especially in Garden Grove, to be able to participate and hopefully find a brand new home. Okay. Well, thank you so much, and Alex. That was perfect Vietnamese, wasn't it? Anh Vâng? I'm taking notes. No, but you know, Julie dẫn chút, mà Julie rất cảm ơn anh Alex để làm part of cái project đây để giúp cho người cao niên của mình, mà đặc biệt người Việt Nam. Tại nhiều lúc người Việt Nam của mình phải share phòng, lớn tuổi mà phải share phòng, có thể không có ở với gia đình, với con cái. Thì hôm nay mình hy vọng có nhiều cái cơ hội để cho họ có nhiều cái tự do hơn. Like kind of that independence and having more freedom, because sometimes when our seniors have to rent rooms or live with other families or multi-family or multi-generational setup, it doesn't give them that independence and that freedom. So I'm hoping your project will definitely help more. But cảm ơn anh Alex đã làm rất nhiều việc trong cộng đồng của mình. Hy vọng mình sẽ chia sẻ với quý vị khán giả của LittleSaigon TV hiểu thêm về cái chương trình tới đây. And when you know these people have such important roles in this project, I want to know, what are we here to do? I heard you say you're a cheerleader, but I think there's more serious role to what you do. Well, I first started with them from another business project, and from okay. there, Alex and Amy took me over to Garden Brook. Okay. And I didn't know the majority were Vietnamese and Koreans. Now, what is Garden Brooks? I'm not familiar with that. I'm sorry, Garden Brook is the building, the beautiful tall building that's between, nếu mà quý vị biết, between Ốc và Lầu and I-Tango Ramada Plaza. Oh, so okay. shameless plugs for the other businesses. Okay. Cái tên của cái chung cư là Chung cư Garden là Brook Garden Brook. Senior Village. Okay. Ngay góc đường Brookhurst và đường Garden Grove. Okay. Yeah. Okay. So từ cái đó thì tôi cũng ở dưới vùng quận Cam. Thì từ đó anh Alex phải hỏi coi cái xuống đây có biết quen này quen kia để cho mình bắt đầu mình cho quý cao niên 62 tuổi trở lên có thể biết cái khu chung cư này. Và chính tôi tới tour hết cả trong cái apartment này. Nó rất là mới, rất là đẹp mà nó mới toàn mới Rất là có vệ sinh, mình Julie thấy là it's spotless. Yes, nó rất là an toàn mới đẹp lắm. Yeah, tại mình cũng thấy là trước nhất là cái chỗ đây là cũng vẫn trong cái Little Saigon, cũng gần người Việt Nam, gần chợ quán, gần nhà hàng, thì rất thấy là very convenient cho người cao niên. Không có cần lái xe đi đâu hết, phải không? Phải đi mở cửa đi bộ ra chút. Rồi mà sau phòng quảng cáo, Julie sẽ hỏi rất nhiều câu cho hiểu thêm về cái chương trình này.
Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV đã theo dõi chương trình kiến thức y khoa gia đình và xã hội hôm nay. Hôm nay mình học chút về một cái chương trình rất đặc biệt, đó là Garden Brook trong thành phố Garden Grove đã giúp cho người cao niên. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. We're here to talk about senior living and a special opportunity in the city of Garden Grove at the Garden Brook Senior Living Center, or just housing, right? And so we're here to talk about, this upcoming event that you have this Saturday. So not this Saturday, on next Saturday. That's May 27th from Correct. 10 to 2. Tell me a little bit more about that event, Amy. So we're going to have a big open house for that event. We're going to have food, refreshments, music. Some of the residents will be out, and we're just doing an open house. This will be a leasing opportunity to see our wonderful apartments for our 62 plus seniors. Wow, that's amazing. Yeah. Now, what should we expect when we're there, Alex? A lot of fun. So, I guess this is an opportunity for me to talk about maybe my personal side, because besides my day job trying to develop affordable housing for California, I'm also an aspiring singer. Are you? So we're not joking, right? This is serious. Yes. Okay. Yes. So hopefully I can come Are you back singing that day? I'm going to be singing that day. So And you're going to be dancing, right, Anwang? Depending how many whiskeys. yeah, we'll try to have some secret alcohol. But So live music, live music. refreshers, food, because food will bring me. Yeah. I'll probably stop by and have some Oh, food. then you got to come by. Nào anh Quân, chừng nào mọi người tới cần cái ghi danh hay cần chỉ show up, anh cứ nói làm sao là mình biết. Thưa quý vị, nếu mà quý vị muốn tới á, cứ nhớ là tháng 5 ngày 27 từ 10 giờ sáng, cái này là thứ Bảy nha, ngày 27, ngay góc đường Brook và đường Garden Grove, cái building chung cư mà cao cao, nó gọi là Garden Brook Senior Village, ngay giữa và ốc và lầu và I-Tango với Ramada Plaza. Quý vị không có thể hụt được cái đó, cứ vô đi. Có nhiều người sẽ hướng dẫn quý vị vô đó để mình ghi danh ngày hôm đó. Ngày hôm đó có rất là nhiều ca nhạc và đồ ăn, thành ra quý vị cứ tới chơi mà chung vui. Bà có thể tour được từng cái unit ở trong đó, coi 1 phòng ngủ, 2 phòng ngủ hay là có studio nếu mà quý vị qualify. Mà anh Alex nói bữa đó anh Alex cũng đứng ca hát cho mỗi người nữa, Vì phải vậy, không? Nếu mà ngày hôm đó mà càng nhiều tới á, là anh Alex càng phấn khởi thì sẽ lên, thì sẽ trọ tài cái giọng ca của him. Nào anh Alex ca tiếng Anh hay tiếng Việt Nam? Both. Both, huh? Oh, that's amazing. I was actually in choir in college, but I didn't even have to turn on my voice. Isn't that amazing? I was in sign language choir, so if you need a backup, but I only know how to do religious hymns. Mà Julie thấy đó là ngày 27 tháng 5, lúc từ 10 giờ sáng tới 2 giờ, mình muốn giới thiệu cho quý vị là Garden Brook, chung cư cho người cao niên trong thành phố Garden Grove. Đây là giống như anh Quân nói đó, là gần ốc lẩu với Ramada, and đó là từ đường Garden Grove với đường Brookhurst. Nếu quý vị có thời gian tới tham dự, tới mình tới xem mỗi cái phòng, mình có 3 cái option là một cái studio, một cái apartment, một phòng, cũng có một apartment 2 phòng. Trong cái commercial break, Julie có nói chuyện đó là anh nói đó là đây là cho cái người cao niên 62 tuổi trở lên, phải không? Mà chừng nào mình có con lớn giống như anh Quân mà muốn ở với bố mẹ được không? Không, cái đó thì Tùy theo cái cách khai trên giấy tờ. không, cái chung cư này là để cho người cao niên 62 tuổi trở lên thôi. Dạ, tại mình thấy lúc mà mình ở cái chỗ mà mình lớn tuổi đó, cái thể mình thích nó im lặng chút, phải không? Mình không có muốn nhiều đứa nhỏ ồn ào khóc rao đâu, phải. Nhưng mà cũng thắc mắc á, quý vị thấy 62 tuổi bây giờ rất là trẻ. Yeah, right? I mean, 62 is the new 52. So even though ai cũng nói 62 tuổi là senior,
tôi biết nhiều bạn tôi cũng 70 tuổi vẫn đánh tennis, vẫn đi tiệc tùng, vẫn đi ca nhạc. So, đây là không có bài discriminate cái gì hết. 62 tuổi is okay. Okay. I was just saying, this is a senior apartment, and so I was assumed sometimes, like my dad, who's a senior, he doesn't like kids running around and screaming and crying, making all these noises. But one was telling me that actually seniors, and especially in the Vietnamese community, are still very active. Yes, they And are. they're just so youthful. They're dancing, taking photos and selfies and playing tennis. What are some of the experience that you see our seniors in this day and age when they look at living options or independent living options? They're looking at all different types of options when they're looking at housing. They're looking at individual rooms for rent and whatnot. And we find a lot of people that are coming in to look at our apartments maybe don't have the best setup for housing and living. So we're excited to offer that to the 62 plus community. Nào bây giờ Julie muốn hỏi anh Alex. Anh Alex nói đây là affordable living. Affordable living là làm sao mình ghi danh được? What are some of the criterions được mới ghi danh được cái chương trình đây? Is it income qualified or it public is services? income qualification. You need to meet a certain. There's also a minimum and a maximum. Okay. So you can't make over a certain amount, and then you have to make a certain amount to be able to pay the rent. So it is a window that needs to be filled, but we find that a lot of the population meet this. Okay. It's just a matter of understanding and knowing. Sometimes the other thing I want to stress is they're scared of the paperwork. Yes. And so we're here to help. We're working on getting Vietnamese staff and Vietnamese speakers on staff to be able to help. So don't let that deter you from coming in and asking questions and signing up, because it's a beautiful community. Thưa quý vị, hôm nay anh Alex chia sẻ với mình đó, chừng nào quý vị muốn tới tham dự cái Garden Grove, Brooks là cái chung cư cho người cao niên, đó là gần ở trong thành phố Garden Grove, gần ngã tư Garden Grove Boulevard với Brookhurst. Anh Alex nói đó, chừng nào quý vị có khó khăn để ghi danh, về làm cái application, có người sẵn sàng giúp mình. And for anh Quân, I want to know, he's going to be here helping with applications. What will you be doing that day? What should we expect? I will be facilitating and helping, and luckily we have a lot of resident volunteers for the health fair to help our people sign up that day. Okay. And it's a great location. That's all I could say. But can we also? I'm new to this type of project, but what about housing? A lot of people already have housing currently at one location, and maybe they're not happy with that location or that setup. Can they transfer their housing credit or whatever's over, or how does that work? They could, but I'll let Amy. Yeah, so the housing authorities that they work with, if they do have housing or if they have some type of voucher, and we do work with those programs too. It is, they would have to go to their representative that they currently work with that has and provides their housing voucher, and talk to them about that transfer. And they could easily bring that voucher to us, and that would help them pay and cover the expense of rent. So that is part of it. And to qualify too, you're based off the average median income of the area. So for seniors, I know they're on a lot of fixed incomes, Right. And that definitely impacts feeling comfortable enough to qualify. And we go through all of that paperwork with them. So So the question is if they already have existing housing, they can potentially transfer into this different living arrangements. Yes, we welcome it. Okay. Thưa quý vị, em chia sẻ với mình đó là hôm nay chừng nào quý vị có housing mà quý vị muốn tới vẫn tham dự, mình coi cái Garden Brooks apartment có phù hợp cho mình á, thì mình có thể nói chuyện với cái người chuyển giấy tờ qua, cho mình ở cái chỗ mới hơn, sạch sẽ hơn, về gần chợ quán. Tại Julie thấy đó là cái chỗ đây là rất là địa điểm là rất là đặc biệt, gần chợ, gần nhà hàng, gần đủ thứ hết. Với mình cũng nói là có thể có cái shuttle nữa, phải không? Đúng rồi, trong tương lai cái chung cư này sẽ có một cái xe đò. Nếu mình nói cái xe đò là cái shuttle tới 12 ngày, có thể từ đó mình đi tới Phúc Lộc Thọ hay đâu nha. Một ngày nó có một cái chuyến gọi là xe đò bus đi theo đó nha quý vị, mà chung cư ở đó có cái cơ hội có thể xài được cái xe đò. Wow, I think that's amazing to be able to have a shuttle, especially for seniors in some of the major locations that they visit. That's so important. Will you be riding a loaf too?
Maybe I can import one from Vietnam for you. Yes, actually, I want to be the car washing department and make sure everything's clean and sanitary. Well, but thank you so much for being here. I know we have so much fun talking about these special projects. But in all seriousness, our senior really like to have many options for them and having a place and a location that is fitting, especially for the Vietnamese seniors. Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Sau vòng quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với anh Quân, anh Alex với chị Amy về cái chương trình của Garden Brooks. And muốn mời quý vị một lần nữa tới tham dự đó là ngày thứ Bảy, ngày 27 tháng 5 lúc 10 giờ tới 2 giờ trưa. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. We're going to continue our conversation about senior living, a special opportunity in the city of Garden Grove at the Garden Brook Senior Apartments. And I want to know more about, when we come here and we can walk into this tour on the 27th of May from 10 to 2. What should we expect? Will there be a tour guide, or are these apartments open for us to walk through? What should guests expect when they come that day? You can expect to be welcomed right at the front of our office. We're going to have somebody checking people in. Okay. We'll be taking group tours, single tours. So if you have family members you'd like to come with you to look at the apartment as well, we'll be touring. And then we have residents that will also be there. And they'll be talking to the perspectives and working with them on studio, 1-bedroom and 2-bedroom tours. Now, when you say resident, that means seniors already moving in and already living here? Yes, correct. Mm-hmm. Okay. Yeah. Okay. So, anh Alex, lúc cái bữa đó, mọi người mà tới tham dự cái chương trình đây thì họ sẽ làm sao? Họ phải có cần ghi danh vô hay làm gì không? Yeah, thì họ sẽ ghi danh vô bữa đó, and we will take their name, and if they're serious about the application, we can start the application process. Amy will give more details later on exactly what is needed. But yeah, we want them to come and be serious and have an opportunity to move in to a new home. Yeah, tại bữa nay anh Alex nói là you have to be serious. Serious mean là muốn dọn vô, phải không anh Quân? Tại chừng nào họ tới, sometimes like for me, I'm not yet a senior, but I'm kind of curious. So it's good for me to come in because maybe I can look for it for my parents. But ai mà muốn very interested, muốn dọn vô thì có thể ký giấy tờ để cho ghi danh được có thể. Is there like a lottery, or how do we choose the resident that comes there? Cái đó thì bây giờ trước tiên đó, quý vị cái ngày mà hội chợ là fair, leasing fair đó, thì quý vị cứ tới đi. Là tới cái chung vui, cứ tới ai muốn tới. Okay. Ngày hôm đó có ca nhạc, có ai muốn hát lên hát cho nhau vui, và có nhiều đồ ăn lắm. Từ đó thì quý vị nào mà thật sự mà muốn ghi danh mà khoái, sau khi thấy cái tour rồi khoái rồi đó, thì muốn ghi danh thì từ đó có nhiều người sẽ cố vấn quý vị điền đơn như sao, cái gì phải qualify, làm bao nhiêu tiền, housing chuyển qua nhà. Quý vị đừng có lo cái phần đó. Tôi chỉ yêu cầu quý vị cứ tới cho vui trước đi. Cứ tới vui, cái sau từ đó có người sẽ hướng dẫn thì quý vị có qualify không qualify. Thì cái đó là tính sau, không có sao. Tại chị Amy nói đó là cũng có cái tour. Cái tour là trong cái nhóm cái tour hay cái single tour. Thì chừng nào mình muốn tới, mình nói là ok, bây giờ mình chỉ ở một mình thôi. Mình muốn cái studio mới một phòng, 2 phòng nó khác cái gì anh? Thì cái người mà chuyên môn thì chính tôi thì studio chắc cái phòng khách là cái phòng ngủ, thì một phòng tắm với cái bếp, thì một phòng ngủ thì quý vị biết rồi. Nhưng mà nếu mà quý vị muốn biết chi tiết thêm á, thì ngày May 27 10 giờ sáng ngay góc đường Brook Garden Grove, quý vị cứ tới đi. Là thì cái phòng, cái building rất là cao, màu đẹp lắm, màu đỏ sọc, cái nó gọi là Brook Garden Senior Village. Ngay góc đó nha, ngay bên cạnh cái nhà hàng ốc và lẩu đấy, thì quý vị cứ nhớ cái góc đó thì cái bên Ramada.
Yeah. Oh, ok. Lúc mà gia đình mà tới á, thì mình thấy là mình có thể dẫn gia đình con hai cháu con có được đi không? Cho hai người lớn tới cái được về đó. Cái gì? Can we bring our family or just only the gia senior? đình. Okay, so mỗi người tới Yeah. cũng được. But you know, I know we said it's a senior village or senior apartment. I guess my curiosity is, are they allowed to have children come visit and have families come visit when they live there? Yeah, of course, they can have guests come by, and Okay. They can have visitors, of course. Yes, we encourage that for family to come visit. And of course, if someone was living in the unit under 62, it would be a caregiver, right? So that would have to be, obviously, paperwork and all that would have to be filled out for that. But visitors, family, everyone's welcome, yes. Okay. Tại Julian hỏi đó là chừng nào mình tới giống như vợ chồng ở, có thể vợ chồng chỉ muốn một phòng thôi. Mà Julie cũng biết giống như bố mẹ của mình hồi xưa là mẹ ngủ một phòng, ba ngủ một phòng. So mà điều chị em mà chị Amy nói đó là chừng nào mình có cái người cao niên 62 tuổi mà có một cái caregiver là cái người nuôi phụ chăm sóc họ chút á, thì có thể phải ghi giấy tờ, phải có cái application để verify, để chứng nhận là họ người chăm sóc cái người đó. Tại Julie biết cũng có người cao niên cũng cần y tá tới, hoặc có thể có IHS là In-Home Support Services, thì có thể người ở chung với họ, mà cái đó là phải có cái application riêng biệt mới đỡ rồi, phải đúng không anh? Dạ, nhưng mà cái hồ sơ đó không có complicated. Không có khó khăn gì hết hả? Không có khó khăn. Okay. Mà mình còn cái giấy tờ để cho chứng nhận họ là cái người chăm sóc mình. Dạ, đúng. Okay. Amy, what kind of paperwork do you need to verify that they're caregivers or providers for that person or for that senior? That would be essentially an accommodation. So they would just be filling out a form saying that they're in need of that, and then we would provide the supplemental forms. But it's not an intense process, or it's something that is very straightforward. The staff is fluent on at the senior community. Mm-hmm. So I know, like before we started, I shared with you that my heart rests with a lot of veterans that serve our country. Are there any support programs for veterans or senior veterans that are at that comes to that facility or live there? We are looking to partner with the American Legion in the area. There's a couple different locations. I believe there's one in Santa Ana, and there's another location in Westminster. Okay. And those two would possibly be coming by at any resident events. And so they're further outreach even for veterans. Yes. Okay. I'm glad to hear that, because I want to understand more about that. And another question I have for you, Amy, is I work in the disability space. So I know that sometimes finding a place for people with disabilities are hard, whether it's senior or even younger people with disabilities. What are some of the disability accommodations for seniors? Because it's a big building, right? Yeah. So we do have units that are ADA and everything for anybody that has a disability. If there's something out of what we're already provided in the apartment, they can put in a modification request, accommodation request for specific types of any other disabilities that they may need something for. Okay, well, thank you so much. I'm glad that you can answer those questions. Anh Quân nói thêm lại về tiếng Việt Nam cho mọi người biết đi. Rất là khó. Bây giờ đó, cô Amy nói hồi nãy á, mà nếu mà có một người chăm sóc với một cái cặp gia đình lớn tuổi đó, cặp già đó, thì cái giấy tờ thủ tục rất là dễ, rất là đơn giản. Quý vị đừng có lo cái đó. Và thứ hai nữa đó, cô Julie hồi nãy hỏi là nếu mà cái building hay là cái đơn vị đó nó có sửa sang lại cho mấy người mà bị disability hay là bị đi xe lăn đi, handicap đi, đúng không? Thì không có sao, thì cái đó thì cái chung cư này có thể họ modify, họ sẽ sửa đổi lại. Thay vì một cái bồn tắm phải bước vô bước ra, có thể họ làm một cái bồn tắm mà đứng vào xe lăn vô xe lăn ra. Cái đó là tùy theo mỗi cá nhân. Quý vị cứ tới ngày May 27 từ sáng thứ Bảy từ 10 giờ sáng tới 2 giờ trưa. Yeah. So again, anh muốn nói gì về khán giả để cho mời họ tới bữa đó không? Yeah, thì bữa đó thì we hope that we have a big turnout because this is really near and dear to my heart because of course Alex là người Việt Nam, thì cái chung cư này là right in the middle of cái cộng đồng Việt Nam của mình, thì I really want to be able to offer that up and be a part of that
be a part of that process because this is a beautiful community. It's brand new, mới xây dựng xong. Thì we're hopeful that we have a lot of participation and a lot of the residents will be Vietnamese. Well, I'm very confident that after this show, you're going to have more than you can handle. Like Julie cũng hy vọng là hôm nay mình làm cái show đây, có thể một người coi mà có thể họ giới thiệu về nhiều bạn khác. Because Julie cũng nghĩ là chừng nào mình có một người cao niên họ dọn vô, họ sẽ giới thiệu với bạn họ mà mình ở gần với bạn bè nó thấy vui. Thì Julie cái cũng đó là đặc tính Việt Nam của mình. Đi cái chỗ nào phải vui vui nhiều người với cái đó. So Julie cũng hy vọng là rất nhiều khán giả của Little Saigon TV sẽ tới tham dự bữa đó, tới cho nghe anh Alex hát, tới cho thấy anh Quân nhảy ca rồi. Background. Một lần nữa Julie muốn cảm ơn quý vị, muốn cho giới thiệu cho quý vị đó là Garden Brook là chung cư cho người cao niên trong thành phố Garden Grove ngày 25 tháng 5 lúc 10 giờ sáng tới 2 giờ trưa. Julie với anh Alex, anh Quân and chị Amy muốn mời quý vị tới tham dự, tới ăn vui, nghe nhạc mà cũng có thời gian mình tới visit mỗi cái phòng, mỗi cái nhà coi mình có muốn dọn vô. Cho nên quý vị thích thì có thể có người giúp cho làm giấy tờ rất là đơn giản và có rất nhiều người cung cấp giúp cho mình bữa đó. Julie một lần nữa cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. We're here to talk about the Garden Brook Open House and Leasing Fair. That's on the 27th of May from 10 a.m. to 2 p.m. Một lần nữa, Julie muốn giới thiệu cho quý vị Garden Brook. Đó là một cái chung cư cho người cao niên. Ngày 27 tháng 5 lúc 10 giờ sáng tới 2 giờ trưa, chúng tôi muốn mời cho quý vị tới tham dự cái chương trình đây để cho tới mình visit mỗi cái apartment mình coi nó giống sao, mình có là một cái studio, một phòng với cái 2 phòng option. So I want to ask you one more time, tell us what we should expect on the tour. So on the tour, you're just going to be welcomed into our beautiful community at Garden Brook Senior Village. We'll have refreshments. It's from 10 to 2 on May 27th. And the staff looks forward to touring everyone the beautiful apartments. So as we come in and families are coming in, they get to enjoy the food and the entertainment. But whenever they're ready, there's a tour guide that takes them through? Yeah. Mm-hmm. Okay. There will be one of our associates waiting to show them any of the studios, 1 bedrooms or 2 bedrooms. Yeah. And I hope there's going to be some that's speaking Vietnamese, like Mr. Alex here. Yeah. We'll be half Vietnamese. Because I know, like me too. I always say I think in English, but when I speak Vietnamese, I always have to feel like I have to translate. But I think just when you have a familiar Vietnamese face, someone from the community to be there, I think that's enough for our Vietnamese seniors to be comfortable. Because when they see you, they're probably thinking, oh, their child or their son or their grandson, right? Yeah. And I think just having that familiar face is so important. I'm so glad that you're in this position to bring affordable housing to seniors in the Vietnamese community. Tại giống như bây giờ Julie mới ra nghề, Julie mở cái trung tâm, mình đâu có biết nói tiếng Việt Nam đâu, mà tại mình có cái mặt Việt Nam, người Á Châu, nhiều người tới because họ thấy cũng như thân thiện chút. Mà Julie thấy một lần nữa muốn cảm ơn anh Alex để làm cái chương trình đây là để đem tới một cái opportunity, một cái cơ hội cho người Việt Nam tới ở chỗ đây mà đều có thể là affordable housing. Tại anh Alex nói là rất nhiều người cao niên có sẽ qualify để cho mình làm giấy tờ, để cho ở đây và cũng có housing nữa, phải không anh? Chừng nào họ cần chuyển qua đó. Yeah, đúng, cảm ơn Julie. Alex cũng thấy là cái what you said, Julie, regarding the familiarity with the same culture is very important. Rất là quan trọng. And I'm here, and I'm proud to be here and be associated. Although I don't live in Orange County, I try to come
as much as I can to the community, to the property, and visit and as much and talk to as many residents as I can. Nhưng mà again, bữa đó ngày thứ Bảy tuần tới tháng 5 ngày 27 từ 10 giờ tới 2 giờ thì we welcome everybody, not only within the Vietnamese community, but everybody is welcome to come and enjoy the festivities, the entertainment that we're going to have there. But truly hope that there will be enough interest in the apartment to sign up and be able to live there. You know, and Wang, I'm actually excited about the music and the food and, you know, the entertainment. But, you know, I'm just curious because I drive by there all the time. And I always wonder what's going to be in there because it looks like on top there's apartments and living quarter. But on the bottom, it looks like a retail space. Is that what it is? It is a retail space. Oh, okay. But they're going to put a lot of important storefronts or services like an urgent care center, pharmacy that's easily accessible for our senior citizens. You know what I would like to see though? Maybe like a barber shop or a nail place. Because, you know, some seniors, you know, when we get older, I didn't realize how much your vision and even your ability to move impacts your ability to put on your makeup and do your hair. Because there are days when my fingers hurt and I couldn't even do my eye makeup, you know, because, you know, I used to wonder, oh, why are these elderly, you know, women always getting their hair and makeup done? But I realized that it was actually an accommodation. So I'm hoping that, you know, we can look into, businesses or, you know, services that can help our seniors. Actually, I've toured the Brook Garden Center a couple of times. There's activity centers that may have services. Even in the future, quý vị, nếu muốn, there might be dancing classes, nhảy tour. I mean, bingo, I'm not sure if it's popular in our community, but I'm sure there's a lot of other activities too. And from what Alex was saying earlier, well, actually regarding, you know, when you look at this, I toured the apartment complex. I actually like it. It's like a 2-bedroom suite or a 1-bedroom suite, you know, because quý vị biết nếu mà quý vị nghe cái câu mà affordable low income housing, you tend to think Không có sang. Chắc nó thật sang, nó dơ giấy, nó cũ, nhưng mà thưa quý vị, chính tôi bước vô trong mấy cái phòng này nó rất là mới, cái gì cũng hoàn toàn mới, có bếp, có tủ lạnh, đầy đủ hết, có máy giặt, máy sấy, đồ mới hết luôn, đồ mới hết luôn, sàn nhà mới hết. Thành ra quý vị nên tới, nhớ ngày thứ Bảy đó, từ 10 giờ sáng tới 2 giờ, ngay góc đường Brook và Garden Grove. Tại Julie thấy đó là rất nhiều người họ xem cái chương trình đây, họ sẽ muốn tới để cho họ được xem mọi cái phòng giống làm sao. Because mình cũng nói đó là cái địa điểm đây là rất là đặc biệt. Tại cái nó gần chợ quán, gần nhà hàng, gần đủ thứ hết. You have like so many different food options and supermarkets in walking distance. Because sometimes with seniors, maybe transportation might be an issue. But I love that the location. Can you tell us a little bit about the location and why you think it's important to provide senior living in this area specifically? I think in this area specifically, even on the census data, like there is that demographic in this area already. So providing great affordable housing for that demographic is wonderful for the area. As we close out on Alex, do you want to say anything to our audience? I do, actually. I just thought of it. So if you come that day and mention Little Saigon TV or Alex. Oh, is there a special prize? Lex for short. There will be, I will dedicate a limited number of units with special pricing. Wow, that's amazing. Thì chị nào ai nói là họ tới thăm những cái chương trình này, họ nói là họ thấy cái chương trình trên Little Saigon TV với thấy mặt đẹp trai của anh Alex, thì anh Alex sẽ có cái giá đặc biệt cho dài cái phòng, dài cái apartment, phải không? Yes. Okay, okay. Wow. I'm glad he can pull these strings. That's amazing. Oh, $5 off or 50% off? And Wendy, would you like to say anything as we close out the show? Cảm ơn quý vị nhiều theo dõi chương trình hôm nay. Thì tôi muốn lần nữa lặp lại. Tháng 5 ngày 27 từ 10 giờ sáng bắt đầu nha quý vị, ở ngay góc đường Brook và Garden Grove. Kiểu building rất là mới, rất là đẹp. Quý vị tới đi.
ăn uống kêu các bạn bè gia đình. Nên nhớ là không phải là nhất thiết là người Việt Nam không. Ở đây quý vị cũng mang sắc tộc nào, bạn bè gì của khắp nơi cũng được hết. Thành ra tôi mong là chúng tôi sẽ gặp quý vị ngày hôm đó, thì cứ tới nói chuyện với chúng tôi. Cảm ơn quý vị. You know, I get so excited because, you know, when I get together with one, we all always kind of get in trouble. I know. So I know it's a topic that is so serious, but, you know, in light of what we do in the community, you know, May is a month what we call Mental Health Month. You know, when I also work in the mental health space, there's a lot of space that I work into. But, you know, with seniors, a lot of people don't talk about mental health. And I love what An Wang said about providing services and activities for seniors. Whether seniors are highly mobile or they're not mobile, or whether they have independent driving and ability to move around the community. I'm just glad that there is an apartment that has so much accommodation specifically for our seniors, but also for all the disabilities, and providing a lot of enrichment programs to make sure that our seniors stays healthy. Yes. Well, I want to say thank you so much for being here. Thank you, Amy, for providing all the background information and all the technical part of what we do. Thank you, and Alex, for, you know, making sure that you manage this apartment and invite so many Vietnamese Americans to live here. And of course, An Wang, thank you for always making this fun. And, you know, continue all the amazing things that you do in the community to celebrate our culture, our language, and our diversity. Thank you, Julie. Cảm ơn Julie. Dạ, cảm ơn rất nhiều. Julie, một lần nữa cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Hôm nay Julie muốn một lần nữa giới thiệu cho quý vị Garden Brook là chung cư cho người cao niên. Cho nên quý vị có thời gian nên tới tham dự cái chương trình. Đó là là Open House ngày 27 thứ Bảy lúc 10 giờ sáng tới 2 giờ trưa. Julie cảm ơn quý vị khán giả đã luôn luôn ủng hộ chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Chúc quý vị rất nhiều sức khỏe và may mắn. Cảm ơn quý vị.